Em hỏi một chút. Wow. Alo, Ly dị là gì ạ? cái gì cơ? Alo, Alo? rồi, Vâng, em hỏi chị gì cơ? em có từ mới. Ừ, Từ ly dị ạ. divorce, Yeah, divorced. Vì tiền. birth, First. Yeah. Cách mạng hóa. revolutionize, Revolutionize. Dung môi. solvent, Solvent. Yeah. Vết nhơ, một cái vết thành vết ạ. blemish, Yeah, blemish. Còn vết mực ạ. Vết phẩm màu. stain, Stain. stain, Stain. stain, Ok. Tiền hạt giống. seed money, seed money, Yeah, seed money. Seed money. Từ loại bỏ. loại bỏ, remove, Yeah, remove. Ok, để em xem. Yes, that's all the new words that we have. Ok, bây giờ chị sẽ nói như nào nhỉ? Ok, sẽ lại điền từ ạ. Để em share màn hình. Chị nhìn thấy chưa ạ? Chị nhìn thấy rồi, điền từ đầu luôn này à? Có một câu ở bài đoạn trước cũng điền luôn à? Không, chị chỉ cần điền bắt đầu từ chữ hơ thôi. Yes. Her corporation would give cái gì giving money ta, giving seed money, Út gì đó ạ. provide không, focus on, her corporation would focus on giving seed money to various individuals and research firms to develop more infectants and more powerful house infectants. Infections and more powerful house cleaning solvents and tools. When was the last time you saw something new in house cleaning? Mrs. Stevens asked Mrs. Stevens asked. They keep climbing. They've invented new products that remove any and all blemishes, but they still haven't invented a product that removes an ordinary ballpoint ink stain, the ordinary with white. Ok, tiếp ạ. This industry needs some new products. I hope to
Revolutionize, đúng không ta? Yeah. To revolutionize the cái gì vua ta? The green, green, Clean gì ạ? green greening. Yeah, cleaning word. So that's my sister will have an easy easier time of it in the future. Mm. We or we or we all spend too much time on our hands and knees. If men have to do house house cleaning, you know that they'd be inventing more powerful products every week. Okay, good. Và bây giờ thì em sẽ đến phần free talk. Em sẽ có một vài không biết chị đã chuẩn bị cái câu hỏi lần trước của mình chưa? Lần trước không phải chị bảo là qua bài ấy à, coi như mình không học mình không Ờ, tính từ bài ấy. Mình tính từ bài này thôi. ok. Ok. Chúng ta sẽ chuyển sang phần free talk. Yes. Câu hỏi đó chính là how much money is enough for one person? Enough for one person. I think is unlimited. Unlimited. Yes. Extremely infinite. Dùng từ gì bây giờ? Kiểu nó vô cùng lắm. Extremely. Extremely kiểu extreme gì ạ? Extreme. Extremely. EXTR. Hay Extreme. là dùng từ infinite. If gì ạ? Infinite. Infinite. INF. Yes. Infinitely. Nên dùng từ nào? Unlimited. Yeah. Yes. Okay. Yes. Unlimited. Nó là kiểu không giới hạn ấy hả? Chị nghĩ là Đúng. Chị nghĩ nó sẽ là một con số vô cùng ấy. À, um, why? because people people greed. People what? Greed, kiểu tham lam á. Creed. Okay. Anything else? Rồi always one thing that they don't have. One things that I don't have. Yes. Is that so? Yes, that's so. Okay, so why do people care too much about money? Why do people care too much about money? Because money is because people use money to buy everything in their life. The food, yes.
you will you don't do anything if you don't have money. The more money you have, so the more products you can buy. Is that? Yes. What do people in your country save your money? They What do people in your country save money for? I'm sorry. yeah, they saving money. They buy golden. Buy golden. Yes. Tức là mọi người tiết kiệm tiền để mà mua vàng ấy ạ? Chứ chị còn tưởng là What? Hoặc là what? save money for, chị lại hiểu thành kiểu như là tiết kiệm, kiểu như tiết kiệm tiền Tiền như thế nào đúng không? Tức là What? bây giờ là mọi người tiết kiệm tiền để làm gì đúng không? Yeah, what do people in your country save money for? For use when they need. In a sense, Yeah, when necessary. in urgent Example when situation. yeah, example they have to go to hospital. They want to buy a house To buy a house. or a car. Buy a car. Yes. They want to Okay. Yes. So maybe they will save money for education. That they want Yes. to go to the university or go to the college. Okay. Yes. So do you ever give money to charity? Do you ever give money to charity? Charity nghĩa là gì? Từ thiện á chị. Tức là đã bao giờ mang tiền đi từ thiện đấy chưa? Dạ, đúng rồi. Yes, I do. Because sometimes my salary is my salary is deducted to charity. Cái tiền lương của chị thì được kiểu được dành cho việc từ thiện đúng không? Đúng không? Kiểu tự dưng cơ quan sau khi chi trả tiền lương thì trích lại một phần để đi làm từ thiện mà chưa hỏi ý kiến cán bộ đấy, kiểu như vậy. So good. Yeah, it's so good. How often did you give to charity? Maybe, yeah, every month. How often do you give charity? Often, but not every month, but 3 months once. Cái gì một lần ba tháng một lần. Yes, Times. 3 months per time. Yeah. One time. Okay. Yes. It's just that our company take us to do charity. So how about yourself? Have you ever do charity by yourself? When I was a student, buy a lottery to charity. Oh, you buy a lottery? Yes. Không biết là ngày xưa em đi học thì có hình thức đấy không, nhưng thỉnh thoảng ấy bên chị vẫn có kiểu như là
Ngày xưa chị nhớ chị đi học chị có mua mấy cái tờ vé số mà cào cào á để mà ủng hộ người nghèo. Really? Yes. Yes, I did, but I do it by other way. I buy toothpicks, kiểu mua tăm á. Yeah, I buy toothpicks, or sometimes we just directly give them money. Yeah. So, how much do you give? In my if in my company is about my salary on Wednesday. What? Kiểu một ngày công ấy, một ngày lương trong một ngày. Salary on one day. On work day. Yes. How about when you meet an orphans on your way? Have you ever give them any money? Sometimes. Yes. If they can they enough healthy to work, I will not take my money for them. Yeah, the But same to me. yes, but if they weak, they The old, they disable, gọi là sao ta? some disabled, tức là người Yes. khuyết tật. Yes. The disabled. Okay, good. Yeah, chị nhớ chuẩn bị lại cái này cho em nhé. Ok. Thứ hai. 2 tuần sau. Ủa? Ok. Sao lại 2 tuần nữa ạ? Thứ 2 tuần sau mà, thứ 2 tuần tới á. Hôm nay thứ 6 mà. Thứ hai. Yeah. Em đâu mà thứ hai đâu chị bảo 2 tuần. Em nghe được có mỗi 2 tuần sau ấy chị. Kiểu nó thiếu một chút thứ. Ok, sóng mạng đã mang lời chị đến tay em, nó thiếu đi một chữ. Kiểu thứ hai và 2 tuần nữa nó khác nhau nhiều luôn á. Vậy hôm trước mà em bảo chị học bù để em chuẩn bị nghỉ là em sẽ nghỉ vào khoảng thời gian nào? Em sẽ nghỉ vào thứ tư, thứ sáu. Thứ tư, 6, 30 và mùng 1. Ok. Ok, cái tuần đấy là thì nhà em kiểu có việc ấy. Ra em không dậy được với các Chị tưởng em nghỉ chuẩn bị ôn thi. À dạ không. Ok, chị nhìn thấy màn hình rồi đúng không ạ? Chưa. Rồi, bây giờ bắt đầu nhìn thấy rồi. Ok. Cho to lên một tí nhá. Hôm nay mình học âm d. Ok. Dentist. Nhưng mà Dạ. D. Nén hơi ở trong miệng này. D. Đầu tiên đặt phần lưỡi của bạn lên phần lợi hàm trên. D. nén hơi trong miệng, sử dụng cổ họng và lưỡi tạo ra âm thanh Dạ. Bình thường mình cứ đờ là cái lưỡi mình nó cong ấy, bật lưỡi. Còn cái là lưỡi nó bị nén lại. Ok. Okay, dentist. Dentist. Tờ. Chữ tờ này. Chữ tờ trong chữ tít này. Tist. Ok. Đúng rồi. Dentist. Dentist. Đúng rồi. Cart. Cart. Right. White. Dog. Day. Doctor. Desk. Circle. Desk. Yeah. Dress. Nào không phải dress. Dress. Yeah. Product.
Height. Product. Height. Bed. Bed. Body. Body. No, body. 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 Yeah. Body. Duck. Duck. Drill. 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 Yeah. Ok, chị tự đọc lại cho em các cái từ mới này. Dentist. What? Dentist. Sờ tờ chị ạ. Dentist. Dentist. Cart. Ride. Guide. Dog. Day. Daughter. Desk. Dress. Product. Hide. Okay. Sorry. Product. Yes, product. Hide. Bed. Body. Duck. Drill. Okay, again. Dentist. Cart. Ride. Guide. Dog. Day. Daughter. Desk. Dress. Product. Hide. Bed. Body. Duck. Drill. Okay. Chúng ta sẽ practice sentences. There's double bubble gum, double bubble. Đã mang gì vậy? Just double bubble gum, double bubble. Yeah. There's double bubble gum, double bubble. The double bubble gum, double bubble. Rồi. Okay. Down the deep damn dark dang dan. Down the deep dumb dark dan dan. Yeah. Chỉ là mình luyện chữ d, không phải là đờ là được. Yes. Down the deep damn dark dang dan. Down the deep dumb dark dank dan. Okay. The Duke dropped the dirty double damasked dinner napkin. The đâu The ta? Duke. The Duke. Oh. The Duke. Dòng cuối. Dòng cuối là dòng cuối là the Duke. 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 Yeah. Yeah. The Duke dropped. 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 Yes. The dirty. Dropped. The dirty. The dirty. Double. Double. Damask. Damask. Dinner. Dinner. Napkin. Napkin. The Duke dropped the dirty double damask dinner napkin. The Duke dropped the dirty double damask dinner napkin. Musk. Damask. Yeah. Yeah. The Duke dropped the dirty double damask dinner napkin. The Duke dropped the dirty double damask dinner napkin. Okay, again đọc lại giúp em từ đầu. There's double bubble. There's double bubble gum double bubble. Down the deep damn dark dang dan. The Duke dropped the dirty double damask dinner napkin. Dinner. Actually là mình sẽ đọc là dinner. Dinner. Trọng âm thực sự của nó phải là dinner. Dinner. Okay. Có một số chỗ chị vẫn đọc kiểu nó chưa được nó vẫn hơi đờ ấy. Ok. Lại dê một lần nữa. There's double bubble gum double bubble. Down the deep damn dark. Excuse me. Down the deep. Down the deep damn dark dang dan. The Duke dropped the dirty double damask dinner napkin. Damask. Dinner. Napkin. Ok, khá là ok rồi. Và từ giờ trở đi chị nhớ đọc chữ đờ là d.
Ok. Chúng ta sẽ sang phần vocabulary. Chị đọc giúp em từ này đầu tiên. Inconsiderate. Inconsiderate. No. Inconsiderate. Consider. Inconsiderate. Yeah, inconsiderate. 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 Đâu này. Inconsiderate. Inconsiderate. Đúng rồi, inconsiderate. Inconsiderate. Đúng rồi, inconsiderate. Inconsiderate. Ok, có nghĩa là gì ạ? Cãi nhau. À không. Một bên thua. Nó cũng không... Đây tức là thiếu cẩn trọng, kiểu khinh suất. Ok. Ok. Từ tiếp theo ạ. Landlord. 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 Đúng rồi. Lại again. Landlord. Có nghĩa là gì ạ? Sẽ đưa cả nhà đưa chìa khóa ta. Lên thì là đất. Lên là đất. Lord. Kiểu sao ta? Thuê à? Mượn nhà. Lord là vua, chúa, một bậc. Thế là chủ. Thế là Đúng kiểu rồi. chủ nhà. Đúng rồi, chủ nhà. Chủ Okay. nhà, chủ khách sạn. Landlord. Okay. Yes, landlord. Tiếp ạ. Clockwork. Đây là ạ. Clockwork. Clockwork. Đúng rồi, clockwork. Clockwork. Ok, có nghĩa là gì ạ? Dã man, đồng hồ làm việc đồng hồ. Ở đây thì Giờ làm việc. kiểu tính từ ấy, nó như kiểu chỉ là cái sự đều đặn ấy ạ. Thế là làm việc máy móc như một cái máy, hoặc là đây bộ máy đồng hồ ấy. Kiểu mình hiểu là nó rất là máy móc, nó rất là đều ấy. Ok. Ok, từ tiếp theo ạ. Leftover. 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 Đúng rồi, cái này nó sẽ được nối luôn. No. Leftover. Leftover. Yeah, leftover. Leftover. À. Có nghĩa là gì ạ? Chỗ ăn dở à? Dã man. Đúng rồi. Khi mà leftover cũng có nghĩa là thức ăn thừa. Ngoài ra nó còn có nghĩa là phần còn lại ấy. Thì cũng gần gần là thừa đấy. Leftover. Okay. Rồi sẽ nghe giúp em. Đợi em một tí. Trong lúc đợi thì chị có thể đọc lại 4 từ này. Inconsiderate. Landlord. Clockwork. Leftover. Again. Inconsiderate. Chưa dùng trọng âm. Landlord. Inconsiderate. Landlord. Clockwork. Leftover. Ok, chúng ta sẽ nghe đoạn truyện ạ. Okay. Samantha, like many renters, is tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Every year, her landlord raises the rent 5%. Another reason is her neighbors. New neighbors always seem to be more inconsiderate than the ones who moved out, she said. My first neighbor was a door slammer. I always knew when he came home or left home. After he moved out, a saxophonist moved in. A saxophonist! He practiced 2 hours a day. On Saturday, his friends would come over and I'd get to listen to a whole band. Again ạ. Samantha, like many renters, is tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Every year, her landlord raises the rent 5%.
Another reason is her neighbors. New neighbors always seem to be more inconsiderate than the ones who moved out, she said. My first neighbor was a door slammer. I always knew when he came home or left home. After he moved out, a saxophonist moved in. A saxophonist! He practiced 2 hours a day. On Saturday, his friends would come over and I'd get to listen to a whole band. Samantha, like many renters, is tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Every year, her landlord raises the rent 5%. Another reason is her neighbors. New neighbors always seem to be more inconsiderate than the ones who moved out, she said. My first neighbor was a door slammer. I always knew when he came home or left home. After he moved out, a saxophonist moved in. A saxophonist! He practiced 2 hours a day. On Saturday, his friends would come over and I'd get to listen to a whole band. Nên cái gì đó tired of renting này, xong rồi cái gì every year, cái gì cho 5%, rồi cái gì cái câu bài nói là gì chị quên mất rồi. Xong chị nghe rõ nhá cái đoạn mà saxophone, xong rồi thì practice 2 hours, đại khái là tập luyện 2 tiếng một ngày. Yeah, 2 hours a day. Nhưng mà chị cũng không nghe được là first neighbor của bài là cái gì, chị chỉ nghe the first neighbor bla bla bla. Okay, good. Chị nghe nhiều vào nhá. Dạo này chị Lan cũng cho chị bài tập luyện nghe thêm á. Nhưng mà chị không hiểu sao chị làm cái bài tập của chị Lan cảm giác nghe nó không bị áp lực, bởi vì kiểu nó không khó ấy, còn không hiểu sao ở bài đọc đây thì và là không nghe thấy cái gì luôn á. Thế á, chắc là bài chị Lan cho dễ, hoặc là kiểu chị với cái tâm thế kiểu tâm lý nữa ấy, tâm lý mà kiểu cảm thấy thoải mái hơn thì cũng em nghĩ là cũng tốt hơn. Yeah. Không phải đâu, chắc là bài tập chị Lan đang cho chị ấy, kiểu nó ở mức độ khá là dễ, bởi vì nó đọc theo kiểu từng câu một và đọc từng từ rất là chậm luôn ấy. Cũng hay mà. Như thế mình cứ luyện để cái độ mình quen tai cái đã. Tốt ạ. Ok, chúng ta sẽ đến câu 1. Yes. Samantha, like many renters, is tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Samantha, like many renters, is tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Samantha, like many renters, is tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Okay. Samantha, like many renters, is tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Samantha, Samantha, like many renters. like many renters. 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 Yes, renters. Is tired of. Ở đây họ sẽ nối ạ. Nối tired và of. Is tired of renting. Is tired of renting. Yeah. One reason is that. Is có s. Yes. One reason is that. Yeah, one reason is that. Her annual rent goes up like clockwork. Okay, like clockwork. Okay, one reason is that her annual rent goes up like clockwork. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Okay, Samantha, like many renters,
is tired of renting. Is tired of renting. One reason is that One reason is that her annual rent goes up like clockwork. her annual rent goes up like clockwork. Ok, chị tự đọc lại cho em. Samantha, like many renters, is tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Ok, again. Samantha, like many renters, is tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Ok, đọc more fluently. More fluent, please. Tức là chị đọc nó trôi chảy hơn một tí nữa. Mình đang đọc kiểu tập cho nó đúng từng từ á. Ôi thì chị đọc nhanh chị sợ. Thôi cứ đọc nhanh đi. Không sao đâu, cứ thử đọc nhanh đi. Samantha, like many renters, is tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Đúng không? Chị thấy nó cũng không quá tệ đúng không? Yes. Thậm chí là những cái chỗ mà mình cần nối mình có thể đọc nhanh được để mà mình nối và nghe nó sẽ hay hơn nữa. Ok, again. Yes. Samantha, like many renters, is tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Okay, no worries. Again. Samantha, like many renters, is tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Okay. Like clockwork. Yeah. Ý em là đọc có trọng âm hơn và nhanh hơn. Trọng âm. Biết ạ. Bình thường câu này Ý là mình sẽ... ngữ điệu. Ý là ngữ điệu. Nhấn nhá. Đấy, quan trọng là chị không biết đọc ngữ điệu nên như thế nào. Samantha, like many renters, is tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Yes, that is. Chị chỉ cần đọc đúng ngữ âm của từng từ thì nó sẽ ra ngữ âm của cả câu là được rồi. Ok. Again, và vừa nhanh và vừa ngữ âm nha. Okay. Samantha, like many renters, is tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Ok, chuyển sang câu 2 nào. Ok. Every year, her landlord raises the rent 5%. Another reason is her neighbors. Every year, her landlord raises the rent 5%. Another reason is her neighbors. Every year, her landlord raises the rent 5%. Another reason is her neighbors. Ok. Every year, her landlord raises the rent 5%. Another reason is her neighbors. Ok. Ở chỗ này sẽ raises. Tăng ấy. Raises. Chỗ này lên. Yes. Raises. Raises. Every. Không phải every hay là every gì. Nó sẽ every. Yeah. Every. Cái chữ v mà chị nghe được thực ra nó chỉ là cái chữ v mà mình phát âm. Every. Yes. Yeah. Every. Every year. Every year. Every year. Every year. Her landlord raises the rent. Her landlord raises the rent 5%. 5%. Another reason is Another reason is another reason is her neighbors. her neighbors. Đúng rồi, very good. Every year, her landlord raises the rent 5%. Her landlord raises the rent 5%. Another reason is her neighbors. Another reason is her neighbors. Đúng rồi. Every year, Every year, her landlord raises the rent 5%.
Her landlord raises the rent 5%. Another reason is her neighbors. Another reason is her neighbors. Okay, good. Again, đọc lại cho em. Nhớ nha. Every year, her landlord raises the rent 5%. Another reason is her neighbors. Okay, again. Every year, her landlord raises the rent 5%. Another reason is her neighbors. Her neighbors. Every year. Year. Every year. Every year. Every year. Her landlord raises the rent 5%. Her landlord raises the rent 5%. Đúng rồi. 5%. 5%. Đúng rồi. Percent. Percent. Per. Percent. Percent. Đúng rồi. Every year. Every year. Her landlord raises the rent 5%. Her landlord raises the rent 5%. Đúng rồi. Another reason is her neighbors. Another reason is her neighbors. Đúng rồi. Good. Again, đọc lại cho em câu này. Every year, her landlord raises the rent 5%. Another reason is her neighbors. Is thiếu chữ S. Again ạ. Every year, her landlord raises the rent 5%. Another reason is her neighbors. Ok. Ngoài lề một tí là khi mà chị học cái gì nhỉ? Free talk á, cái phần free talk khi mà chị đã viết ra được cái câu trả lời của chị á, chị luyện đọc nó nhá, chị luyện đọc nó và kiểu cũng yêu cầu như này là vừa trôi chảy này và vừa có ngữ âm nhá. Cái lúc ấy thì là ngữ âm theo style của chị đúng rồi. Okay. I will try. Yeah, fighting. Yeah. New neighbors always seem to be more inconsiderate than the ones who moved out. Cắt thiếu. New neighbors always seem to be more inconsiderate than the ones who moved out, New neighbors always seem to be more inconsiderate than the ones who moved out, Okay. New neighbors always seem to be more inconsiderate than the ones who moved out, she said. Inconsiderate. Yeah, ở đây Inconsiderate. thôi. Inconsiderate. Inconsiderate. Yeah. Inconsiderate. Kiểu chỗ once và who họ sẽ nối kiểu đọc rất nhanh cái chỗ wasu. Wasu. Move down. Move down. Move down. Moved và out thì sẽ là move down. Move down. Move down. Move down. She said. She said. She said. Họ bị đọc cắt thiếu á. Okay. Your neighbors always. Your neighbors always seem to be more considerate. Seem to be more inconsiderate. Yeah, than the ones who moved down. Than the ones who moved down. Ones who moved down. Ones who moved down. She said. Your neighbors always seem to be more inconsiderate than the ones who moved out. New neighbors always seem to be more inconsiderate than the ones who moved out. She said. Đúng rồi, good. Again giúp em câu này. New neighbors always seem to be more inconsiderate than the ones who moved out. She said. Okay, again. New neighbors always seem to be more inconsiderate than the ones who moved out. She said. Moved out. Moved out.
She said. moved out. She said. Okay. New neighbors always seem to be more inconsiderate. New neighbors always seem to be more inconsiderate Than the ones who moved out, she said. than the ones who moved down, she said. Okay, good. Câu tiếp theo ạ. That my first neighbor was a door slammer. I always knew when he came home or left home. After he moved out, a saxophonist moved in. A saxophonist. That my first neighbor was a door slammer. I always knew when he came home or left home. After he moved out, a saxophonist moved in. A saxophonist. That my first neighbor was a door slammer. I always knew when he came home or left home. After he moved out, a saxophonist moved in. A saxophonist. Okay. My first neighbor was a door slammer. I always knew when he came home or left home. After he moved out, a saxophonist moved in. A saxophonist. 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 Sax, Saxophonist. saxo, saxo, Saxo. saxo, saxophonist. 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 Sax. Để em mở nhá. Saxo cũng được, saxophonist. Anh thì là saxophonist. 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 Saxophonist nghe có vẻ đọc dễ hơn ha. Saxophonist. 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 Okay, saxophonist. My first neighbor was a door slammer. My first neighbor was a door slammer. Was the Was the door? Yes, was the door slammer. door. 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 Alo? Door. Door. Slammer. Slammer. Door Door. slam. Slammer. Cái Slammer. nó có rất nhiều âm kiểu r ấy. Slammer. First neighbor was a door slammer. Đọc cong cả lưỡi luôn á. Chị đọc lại đi. My first. Đọc tiếp đi ạ. My first neighbor was a door slammer. Okay, Door again. slammer. My first neighbor was a door slammer. My first neighbor was a door slammer. My first neighbor was a door slammer. Door slammer. My first neighbor was a door slammer. My first neighbor was a door slammer. Okay. My first neighbor was a door slammer. My first neighbor was a door slammer. Okay. Door. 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 Đúng rồi. First. First. Nào, có chữ R, chị đọc cái chỗ này nó nặng hơn một tí nữa giúp em. First. First. Đúng rồi. My first neighbor was a door slammer. My first neighbor was a door slammer. Đúng rồi. Again. Door. My first neighbor was a door slammer. I always door. I always knew. Always. Always. Yes, I always knew. Always. Always. Đúng rồi. I always knew. I always knew. When he came home or left home. When he came home or left home. After he moved out.
After he moved down. After he moved down. After he moved out. Được rồi. A saxophonist moved in. A saxophonist moved in. Moved in. Moved in. Được rồi. A saxophonist. A saxophonist. Phone. A saxophonist. A saxophonist. Okay. I always knew when he came home or left home. I always knew when he came home or left home. Okay. Left home chị đọc nhanh hơn một tí nha. Left home. Yeah, I always knew when he came home or left home. I always knew when he came home or left home. After he moved down. After he moved down. After he moved down. After he moved out. A saxophonist moved in. A saxophonist moved in. A saxophonist. A saxophonist. A saxophonist. A saxophonist. Okay, đọc lại cho em từ đầu. My first neighbor. My first neighbor was a door slammer. I always knew when he came home or left home. After he moved out, a saxophonist moved in. A saxophonist. Again. My first neighbor was a door slammer. I always knew when he came home or left home. After he moved out, a saxophonist moved in. A saxophonist Moved in. moved in. Moved down và moved in. Moved down, moved in, moved down, moved in. Vừa đời á, đúng không ạ? Moved down và moved down, moved in, moved out, moved in. Okay. Okay. My first neighbor. Again giúp em. My first neighbor. My first neighbor was a door slammer. I always knew when he came home or left home. After he moved out, a saxophonist moved in. A saxophonist. Okay. Câu cuối ạ. He practiced 2 hours a day. On Saturday, his friends would come over and I'd get to listen to a whole band. He practiced 2 hours a day. On Saturday, his friends would come over and I'd get to listen to a whole band. He practiced 2 hours a day. On Saturday, his friends would come over and I'd get to listen to a whole band. He practiced 2 hours a day. On Saturday, his friends would come over and I'd get to listen to a whole band. Okay. He practiced 2 hours a day. On Saturday, his friends would come over and I'd get to listen to a whole band. Okay, practice. Practiced. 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 Practice. Practiced. Có chữ D, practiced. Practiced. Đúng rồi. He practiced 2 hours a day. He practiced 2 hours a day. Hours a day. Có nối không? Hours a day. Nối ạ. 2 hours a day. 2 hours a day. On Saturday. On Saturday. His friends would come over. His friends would come over. And I'd get to listen to a whole band. I'd get to listen to a whole band. Okay, he practiced 2 hours a day. He practiced 2 hours a day. On Saturday. On Saturday. His friends would come over. His friends would come over. And I'd get to listen to a whole band. I'd get to listen to a whole band. Okay. Chỗ his vừa nãy chị thiếu S. His friends. His friends.
His would come friends over. would come over. Okay, he practiced 2 hours a day. He practiced 2 hours a day. On Saturday, On Saturday, his friends would come over and I'd get to listen to a whole band. his friends would come over and I'd get to listen to a whole band. Okay, whole band. Đâu? Whole band. Okay. Again, chúng em từ đầu. He practiced. He practiced 2 hours a day. On Saturday, his friends would come over and I'd get to listen to a whole band. Okay. Chú ý giúp em từ Saturday. Saturday, Saturday. Saturday, day, Saturday, Saturday, Saturday. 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 Sao có chỗ nào nó đọc Saturday? Ở dưới này có đọc Saturday nhưng mà chúng ta hay đọc là Saturday. Saturday. Chữ T. Hoặc anh nó sẽ đọc Saturday. Chị nghe kỹ mà xem. Saturday. Saturday. Mọi này thật là khác người. Tờ cứ tờ. Sao tờ. Thành đờ. Okay. He practiced 2 hours a day. He practiced 2 hours a day. On Saturday. On Saturday. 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 On Saturday. Okay. On Saturday, his friends would come over and I'd get to listen to a whole band. On Saturday, his friends would come over and get to listen to a whole band. Yeah, a whole band kiểu nhấn cái whole band. Yeah, ta sẽ nghe cả một ban whole nhạc. band. Yeah. Okay. Chúng ta sẽ đọc lại, chị đọc giúp em từ đầu nào. Samantha, like many renters, are tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Every year, her landlord raises the rent 5%. Another reason is her neighbors. New neighbors always seem to be more inconsiderate than the ones who moved out, she said. My first neighbor was a door slammer. I always knew when he came home or left home. After he moved out, a saxophonist moved in. A saxophonist. He practiced 2 hours a day. On Saturday, his friends would come over and I'd get to listen to a whole band. Okay. Em bấm vào cái chỗ này mà nó không đi lên. À, đi xuống rồi. Ok. Chị chú ý giúp em chú. 5%. 5%. 5%. 5%. Đúng rồi. 5%. Yeah, 5%. 5%. Đúng rồi. Neighbors. Neighbors. Đúng rồi. Left home. Left home. Okay. Left home. Đọc lại cho em từ đầu cả bài. Samantha. Samantha, like many renters, is tired of renting. One reason is that her annual rent goes up like clockwork. Every year, her landlord raises the rent 5%. Another reason is her neighbors. New neighbors always seem to be more inconsiderate than the ones who moved out, she said. My first neighbor was a door slammer. I always knew when he came home or left home. After he moved out, a saxophonist moved in. A saxophonist. He practiced 2 hours a day. On Saturday, his friends would come over and I'd get to listen to a whole band. Okay, good. Dịch giúp em đoạn này. Samantha, giống như nhiều người đi thuê nhà khác, rất mệt mỏi vì chuyện thuê nhà. Một lý do là cái chuyện thuê hàng năm Tiền thuê tăng giá. Tiền thuê hàng năm tăng giá đều đặn, tăng giá máy móc. Tăng giá một cách đều đặn đấy chị.
Cái này mình nên dịch là đều đặn, cứ năm nào cũng tăng ấy, Ờ. tăng luôn á. Tiếp nào. Hàng năm chủ nhà của cô ấy tăng 5% tiền thuê nhà. Đó. Một lý do khác là những người hàng xóm của cô ấy. Người hàng xóm mới của tôi luôn Những người hàng xóm mới. những người hàng xóm mới của tôi luôn luôn giống như là vô tình, Có vẻ như thiếu cẩn trọng hơn là những người vừa chuyển đi à? đúng rồi, tức người sau còn thiếu cẩn trọng hơn cả người trước á. Người người hàng xóm đầu tiên của tôi là người slammer, kiểu như là mở cửa to. Đóng cửa cái rầm một cái mạnh ấy, hay thích Ờ. đóng cửa mạnh á. Là một người kiểu sập cửa, dùng từ Đúng gì? không? Đóng tức là Đóng sập cửa. door slammer nó chỉ là một cái từ, tức là mình sẽ dịch được là đây là cái người mà đóng cửa rất là to. Tôi luôn biết là khi mà anh ấy về nhà hoặc anh ấy rời khỏi nhà, Khi nào sau khi anh ấy tiếp ạ. sau khi anh ấy chuyển đi, một saxophonist, tức là người chơi saxophone, chuyển đến một người chơi saxophone. Anh ấy thực hành 2 tiếng một ngày. Vào thứ Bảy, bạn của anh ấy sẽ đến và tôi sẽ Được nghe. được nghe cả một ban nhạc. Ok. Come over, tức là sẽ ghé qua, sẽ đến đúng không ạ? Come over. Come over. Okay. That's all we have today. Practice art, and I will check it out in the next lesson. Okay. Yes. Thank you and good night. Yes, good night, bye bye. Nhớ free talk nha chị. Okay. Okay. Thank you. Bye. Yes, bye.